Người học không cảm thấy hào hứng tham gia hoạt động lớp, không thấy ý nghĩa của việc học, hoặc mất lửa, hoặc cảm thấy thiếu tự tin vào bản thân. Đây là một trong số các ví dụ cho thấy người học đang thiếu động lực học. Để giải quyết vấn đề này, Keller đã gợi ý cách giải quyết bằng mô hình ARCS, tức là phân tích động lực học thành 4 yếu tố: attention, sự chú ý; relevance, tính liên quan; confidence, sự tự tin; và satisfaction, cảm giác thỏa mãn. Các thầy cô hãy cùng nhau tìm hiểu các yếu tố này nhé. Thứ nhất, attention. Làm thế nào để gây sự chú ý cho người học và duy trì được nó? Sự chú ý này có thể xuất phát từ việc khơi gợi các cảm xúc, chẳng hạn như ngạc nhiên, nghi ngờ, hứng thú, cũng như sự tò mò, chẳng hạn như mong muốn tìm ra đáp án cho câu hỏi. Một số cách giáo viên có thể làm đó là sử dụng hình ảnh, âm thanh, nhưng cũng lưu ý rằng quá nhiều hình ảnh, âm thanh cũng có thể gây sao nhãng cho người học. Ngoài ra, các thầy cô có thể sử dụng các hình thức truyền đạt khác nhau, chẳng hạn như dùng bảng trắng, video, hình ảnh và xen kẽ vào đó là các hoạt động học tập khác nhau. Chẳng hạn như sau hoạt động vận động là một hoạt động ngồi làm bài trong im lặng, sau một hoạt động làm việc nhóm là một hoạt động tự làm bài. Thầy cô còn có thể liên kết kiến thức với các ví dụ minh họa từ thực tế cuộc sống, cũng như tại các hoạt động để người học chủ động tham gia như là đóng vai, tình huống giả lập, bài tập nhóm, thảo luận, v.v. Giáo viên đưa ra câu hỏi gợi mở và tạo yếu tố bí ẩn, chẳng hạn như đặt câu hỏi đầu giờ để khơi gợi sự tò mò, nhưng để dành đáp án vào tận cuối giờ, hoặc đưa kiến thức có vẻ như là đi ngược lại với các trải nghiệm hoặc những điều người học đã biết. Ngoài ra, giáo viên có thể thiết kế các hoạt động ở dạng trò chơi, tức là gamification. Ở đây có nghĩa là chúng mình sẽ vận dụng một số các yếu tố, chẳng hạn như ở đó có một vấn đề cần được giải quyết. Vấn đề này được đặt trong một bối cảnh cụ thể, có các quy luật rõ ràng. Người học vận dụng kiến thức đã học để giải quyết, tuy nhiên thời gian và nguồn lực bị giới hạn. Ở đó có sự cạnh tranh và có phần thưởng vật chất hoặc tinh thần. Yếu tố thứ hai, relevance. Đây là việc giúp người học thấy được sự hữu dụng của việc học và gắn kiến thức với thực tế cuộc sống. Tính liên quan còn được thể hiện ở việc người học cảm thấy lớp học đáp ứng được nhu cầu của cá nhân, chẳng hạn như nhu cầu được kết nối với các học viên khác thông qua các hoạt động nhóm, cũng như nhu cầu được công nhận. Giáo viên có thể tăng tính liên quan bằng cách chỉ rõ ra mục tiêu của mỗi buổi học và của cả khóa học, giúp người học nhận ra được những kiến thức, kỹ năng và năng lực mà họ sẽ nhận được sau mỗi buổi học và sau cả khóa học. Giáo viên tạo ra các hoạt động đầu giờ giúp người học chỉ ra những điều họ đã biết, chẳng hạn như khi dạy tiếng Anh chủ đề du lịch. Ngay đầu buổi học, giáo viên thảo luận về những địa điểm, thông tin mà học sinh muốn giới thiệu cho khách nước ngoài khi họ tới quê mình. Điều này còn giúp giáo viên nắm được việc học sinh đã biết những gì về từ vựng, thông tin liên quan tới chủ đề sắp học. Giáo viên còn tạo ra các hoạt động kết nối kiến thức mới với những điều học sinh đã biết và mô phỏng được thực tế ứng dụng của những kiến thức này. Chẳng hạn như sau khi học về cách viết email trong doanh nghiệp, học viên sửa lại email mình đã từng viết và luyện tập viết email mới áp dụng các kiến thức vừa học. Ngoài ra, giáo viên có thể đưa vào các tài liệu thực tế lấy từ đời sống, hay còn gọi là authentic materials, chẳng hạn như là video, báo, sách. Yếu tố thứ ba, confidence. Đây là việc duy trì động lực bằng cách giúp người học có một mục tiêu rõ ràng và làm chủ việc học của mình, bằng cách giúp người học đặt ra mục tiêu và thiết lập lộ trình học phù hợp và thực tế, giải thích các tiêu chí đánh giá cho học viên, sắp xếp nội dung, kiến thức, năng lực và quy trình học theo mức độ khó dần, hay còn gọi là scaffolding. Chẳng hạn, trước khi tham gia vào hoạt động thuyết trình, học viên có thời gian để suy nghĩ, thảo luận theo cặp, rồi theo nhóm, rồi luyện tập trong nhóm trước khi trình bày trước lớp. Hoặc như khi thiết kế nội dung dạy, với những học viên năng lực ngôn ngữ tiếng Anh thấp, giáo viên nên tập trung vào việc cung cấp các hoạt động giúp gia tăng vốn từ vựng. Còn đối với các học viên năng lực tiếng Anh cao, giáo viên lại tập trung vào việc giúp học viên nhận biết và sử dụng chính xác được từ vựng. Giáo viên còn sắp xếp hoạt động học theo hướng giảm dần sự kiểm soát của mình. Ví dụ, sau khi làm các bài tập nghe và nhận diện ED ending sound, hoặc đọc một bài nói ở thì quá khứ đã được cho sẵn, tức là cần rất nhiều sự kiểm soát của giáo viên. Học viên được tự chuẩn bị bài nói và nói về trải nghiệm của bản thân trong quá khứ. Với hoạt động sau này, học viên được sáng tạo nội dung nhiều hơn và do đó sự kiểm soát của giáo viên sẽ thấp hơn. Tạo cho học viên nhiều cơ hội để nhận được góp ý, bao gồm góp ý từ giáo viên, góp ý từ các bạn học, cũng như tự truy vấn bản thân. Cho người học sự lựa chọn, chẳng hạn học viên được chọn một trong 3 chủ đề để làm bài viết về nhà. Yếu tố cuối cùng, satisfaction, giúp người học cảm thấy thỏa mãn với các thành quả và nỗ lực của bản thân.
Nếu tạo một hệ thống phần thưởng, giáo viên nên chú trọng vào sự cố gắng hơn là thành quả. Ví dụ, thay vì chỉ khen cho bạn làm bài đúng và nhanh nhất, giáo viên nên dành lời khen cho bạn đã nỗ lực hoàn thành bài, dù có thể kết quả làm bài chưa hoàn toàn chính xác. Tạo nhiều sự khích lệ, động viên khi học viên mới bắt đầu học một kiến thức mới. Đảm bảo lồng ghép các khoảnh khắc công nhận sự nỗ lực, thành quả của người học và được thể hiện bằng lời nói, đặc biệt là ở những các hoạt động khó. Chẳng hạn, giáo viên công khai khen và mời một bạn đang chia sẻ lại các từ vựng bạn đã dùng trong bài viết của mình. Thỉnh thoảng, giáo viên tạo yếu tố bất ngờ trong việc trao thưởng. Ví dụ, bình thường học viên chỉ nhận được một sticker sau khi hoàn thành bài tập, nhưng lần này học viên bất ngờ nhận được tận 3 sticker. Mong rằng những chia sẻ trên sẽ giúp thầy cô nhận diện và biết cách gia tăng động lực học cho học sinh thông qua các hoạt động đã được gợi ý. ARCS hiện đang được sử dụng rất nhiều trong môi trường e-learning nữa. Các thầy cô thử nghĩ và chia sẻ với mình ARCS sẽ được thể hiện như thế nào trong e-learning nhé.